Xin kính chào quý vị và các bạn. Chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Ấn tượng Việt Nam phát sóng trên kênh truyền hình VTC10 Net Việt. Quý vị và các bạn thân mến, mỗi người nước ngoài đến Việt Nam mang theo những đam mê của riêng mình. Nếu như trong chương trình kỳ trước, chúng ta đã được lắng nghe câu chuyện của người đàn ông đến từ Anh mê khám phá biển Việt Nam, thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng lắng nghe câu chuyện từ một nhạc sĩ saxophone người Mỹ, người đã dùng niềm đam mê âm nhạc và sức hút từ âm hưởng của saxophone để truyền tải tình yêu của anh tới Việt Nam, đất nước mà anh yêu mến. Câu chuyện của anh sẽ đến trong phần sau của chương trình, còn bây giờ là những tin tức nổi bật trong tuần vừa qua. Với hơn 1.000 tư liệu hiện vật hình ảnh được thể hiện trong trưng bày, sau khi tham quan, người xem có thể kể lại một cách chi tiết những câu chuyện về người phụ nữ Việt Nam thông qua các nghi lễ, phong tục của hôn nhân, sinh đẻ, tổ chức cuộc sống gia đình, đối diện với các nhân vật từ trong lịch sử đến đường đại, hồi tưởng lại ký ức chiến tranh hoặc đơn giản là chia sẻ với những niềm vui, sự thích thú của bạn thông qua sản phẩm mang đậm giá trị văn hóa tộc người từ bàn tay sáng tạo tài hoa của người phụ nữ. Vừa qua, trong khuôn khổ tuần phim Việt Nam tại Mỹ, nhân kỷ niệm 20 năm bình thường hóa quan hệ ngoại giao giữa hai nước, bộ phim Dã sử Khát vọng Thăng Long đã được trình chiếu tại thành phố New York, Mỹ. Bộ phim Khát vọng Thăng Long do Công ty Cổ phần Kỷ Nguyên Sáng đầu tư và sản xuất. Nghệ sĩ nhân dân Lưu Trọng Ninh làm đạo diễn. Tham gia tác phẩm điện ảnh này có các diễn viên chính là Quách Ngọc Ngoan vai Lý Công Uẩn, Vũ Đình Toàn vai Lê Long Đĩnh, Nguyễn Thu Trang vai ca nữ Dạ Hương. Bộ phim kể về cuộc đời của Lý Công Uẩn và Lê Long Đĩnh từ lúc nhỏ cho đến khi Lý Công Uẩn lên làm vua và ban chiếu rời đô, cũng như mối tình tay ba giữa Lý Công Uẩn, Lê Long Đĩnh và ca nữ Dạ Hương. Các cảnh quay được thực hiện tại Thái Bình, Ninh Bình, Huế, Hà Nội, Đắk Lắk. Bộ phim được trình chiếu là dịp để giới thiệu văn hóa, con người và du lịch Việt Nam tới người dân Mỹ và cộng đồng người Việt Nam tại Mỹ. Đây cũng là cơ hội giúp khán giả và các đối tác Mỹ gặp gỡ giao lưu với các nghệ sĩ nhà làm phim Việt Nam. Anh là một nghệ sĩ saxophone. Anh đã đem âm nhạc của mình đến nhiều nơi trên thế giới. Nhưng rồi, anh bắt gặp Việt Nam trên chuyến hành trình của mình. Cuộc đời anh bước sang một hướng mới. Anh dừng chân và ở lại nơi đây. 8 năm qua, cùng với người bạn thân là cây saxophone của mình, anh đã dùng âm nhạc để chinh phục khán giả Việt và chia sẻ tâm tình của một người nghệ sĩ đến từ Mỹ với người dân ở đất nước mà anh yêu mến. Florida, một bang nằm ở đông nam bộ của hợp chủng quốc Hoa Kỳ. Nơi đây được mệnh danh là bang ánh nắng. Với thời tiết ấm, ánh nắng mặt trời và hàng trăm dặm bãi biển, Florida còn được gọi là thiên đường vui chơi giải trí. Đó cũng là quê hương xứ sở của nghệ sĩ saxophone Aaron Wilson. Với niềm đam mê âm nhạc, anh đã cùng người bạn thân là cây saxophone của mình biểu diễn nhiều nơi trong tiểu bang Florida. Song anh vẫn cảm thấy chưa đủ và thực sự muốn khám phá thế giới âm nhạc rộng lớn hơn. Với những chuyến lưu diễn của mình, Aaron Wilson biết đến nhiều vùng đất hơn ngoài quê hương của anh, trong đó có Việt Nam, có Sài Gòn. Before I came to Vietnam, I traveled around the world as a musician often, so I came here just because it was another place to travel. And out of all the places I've been around the world, I really fell in love with Saigon right away. I like the activity, always people around. I saw plenty of music happening in the nightclubs and bars. So the first time I set foot, I got off a cruise ship in Nha Trang, and I looked around, and it was such a far away place from my home.
and it drew all kinds of fantastic pictures to mind. And I sat at a cafe and I ordered my first cafe soda. That's when I first discovered cafe soda. Amazing drink. So I was right away I was charmed by Vietnam. After my first visit to Saigon, for the next year, I thought of that. I thought of returning and what a great place it was. And actually, I have an interesting story. I have a brother who lives here also. So he traveled here first to live. And when he moved here, in combination with me really remembering what a good time I had here, I thought it's a good chance to go try to live there and see how life goes in Vietnam. So I made the move. I flew right here and got started in Vietnam to visit my brother. Sài Gòn là một trong những thành phố phồn hoa, tấp nập của Việt Nam và ấn tượng đầu tiên đã mang đến cho anh nhiều tia hy vọng mới cho đam mê của anh. My first impression of Vietnam, well, after seeing the motorbike traffic, I looked at that and I thought, wow, there's a lot of people here. So that was my immediate impression. But traveling around, looking around the city, I'm from a smaller city in Tampa, Florida, but I like the big city life, and this is definitely have a lot of things going on, many people. So that was my first impression, that it was very, very crowded. So that must mean lots of things to do and hopefully lots of places to play music. Khi tới đời sống, anh đã từ bỏ rất nhiều thứ anh có ở Mỹ. Một công việc ổn định, những nơi chơi nhạc quen thuộc và bắt đầu với những khó khăn mới ở một đất nước mới. Nhất là không hề dễ dàng để kiếm một công việc mà anh mong muốn cũng như thỏa mãn được niềm đam mê của anh với âm nhạc. Well, when I moved here, I sort of gave up a lot of things. I gave up a job overseas. I came to live, and it was difficult at first because I wasn't sure what I was going to do. I wanted to play music, and I started to play music, but I wanted something more than that. And since I didn't come here for a job like many foreigners do, I had to make my own job. So that's when I decided the idea to create a music school in the area I lived, and so that project alone kept me vested in Vietnam, because I wanted to continue to build my school and teach in Vietnam, teach the children, teach the adults, teach them music, and bring what I know about music to the Vietnamese. Well, I overcame by I had to work. I had to learn about the Vietnamese business laws when I opened my business, and I had to play music, many different kinds of music. I'm a jazz musician, and that's my passion, is to play jazz. But to earn an income for a while, I had to play every kind of music, and sometimes the playing jazz wasn't available. So I had to play from rock and roll to salsa, Latin music, you name it, funk, hard rock. I've played so many settings that you wouldn't expect to see a saxophone playing, and I had to do this just to make a living at the time before I built my business. Thời điểm anh đến là lúc đời sống âm nhạc ở Việt Nam, ở Sài Gòn đang phát triển và đã có rất nhiều người hâm mộ biết đến jazz, thể loại âm nhạc mà Aaron yêu thích và chơi bằng cây saxophone của mình. When I first came to Vietnam, actually the first place I heard jazz from Vietnamese was at Tram Antoine's nightclub, and it was great to hear some familiar sounds in Vietnam. But what was more special to me was the way he introduced the song. He started out playing a very Vietnamese style, sometimes not even on the saxophone. He would play a Vietnamese flute or some folk instrument.
and he would set an ambiance of the music with a very Vietnamese, Asian style, and then slowly that would transform into a jazz song I recognized. So that was very special to hear that. Ladies and gentlemen, Mr. Matthew, Mr. Adol on the saxophone. Aaron bắt đầu chơi cùng với nhiều ban nhạc, bao gồm cả nhạc công, nghệ sĩ nước ngoài cũng như Việt Nam, như người mẫu Hà Anh, Thảo Trang, nghệ sĩ bass Lê Minh Phương, hay tay trống Khất Triệu khi anh còn là thành viên của ban nhạc Guarapo đến từ Cuba. Với Aaron, anh đã rất ngạc nhiên khi ở Việt Nam cũng có khá nhiều nghệ sĩ chơi và đam mê với âm nhạc từ cây saxophone như anh vậy. Đó là cơ hội gặp gỡ để anh hiểu hơn về đời sống âm nhạc ở Việt Nam, cũng như nhu cầu thị hiếu của người Việt đối với dòng nhạc gia. I felt two things. I felt good because out of foreign saxophonists, maybe I was one of the only few, so this means more work for me. But I also felt sad because you want to find other saxophone players to get together to play with, to learn from. You always hope to find some better saxophone players and better musicians, so you could continue to learn and study. So it was mixed feelings. Of course, it was great to get attention, being one of the only foreigner saxophone players I knew. But it was, you miss having other saxophonists around. And actually, then I noticed there's actually many Vietnamese saxophone players. So I'm just talking about the foreigners. But now I've discovered so many Vietnamese sax players, great players here. So it's nice to know them. Đối với Aaron, những nghệ sĩ saxophone Việt Nam không chỉ có niềm đam mê lớn với âm nhạc nói chung, gia nói riêng, mà họ còn là những tài năng và có phong cách rất riêng, độc đáo của người Việt. Đó là những điều mà anh có thể học hỏi để sống trọn đam mê của mình ở đất nước này. I think the Vietnamese saxophonists are great. They're eager to learn. They listen to the same things I listen to, so I travel all around the world to find somebody from another country that shares the same appreciation for jazz music that I do. So that's very nice to have that in exchange with each other with the Vietnamese saxophone players. Really, they're not much different than myself, except they knew all the Vietnamese music and Vietnamese songs. So I'm trying to learn that myself because they already know all of that. Trước đó, Aaron đã từng là thành viên của ban nhạc Guarapo đến từ Cuba. Với cây saxophone của mình, anh đã cùng các thành viên mang đến những bản nhạc, những vũ điệu Latin độc đáo, sôi động, chinh phục khán giả Cuba, tiếp đó là Sài Gòn, Hà Nội của Việt Nam. Tuy nhiên, chỉ một thời gian sau đó, ban nhạc quyết định chuyển đến Panama. Nhưng thay vì đi theo ban nhạc để chinh phục khán giả ở Panama, Aaron lại quyết định rời nhóm và ở lại Việt Nam để sống trọn tình yêu với nơi này. Bằng niềm đam mê âm nhạc của mình, nhất là với jazz, Aaron đã thành lập và tham gia ban nhạc jazz với hai phong cách hoàn toàn khác nhau. I have two main bands right now in Vietnam. I have my Aaron Wilson Jazz Quartet, and we do mostly jazz standards and jazz originals. There's such a level of jazz going on in the music today, so this band does many different things related to jazz. And the other band is a funk band. It's called Tastes Like Chicken. So the difference, they're both sort of improvisatorial in music, where we play a melody, we play a song arrangement, and then some of the different players can improvise around the different chord structures, and that would be more of the jazz band. We improvise around the chords of a known song, a known melody.
And the funk band is more about the groove, and we call it the pocket and the feel. And this is, a great band to get dancing, and you improvise more rhythmically with your instruments. So that's the main difference. One is a funk style, jazz is called swing. Mostly it's a swing style. Có lẽ, đối với gia cổ điển, chính thống thì phong cách này đã chinh phục và trở nên quen thuộc với người dân Việt, nhất là ở các thành phố lớn. Thể loại gia này được đánh giá cao như vậy, đó là niềm tự hào, món quà quý cho các nghệ sĩ gia. Tuy nhiên, đối với gia funk thì lại là một thử thách cho Aaron cũng như các thành viên khác trong ban nhạc. Bởi lẽ, đây là một phong cách gia đường phố với sự pha trộn giữa hip hop dance và jazz dance quyến rũ. Và không hề dễ dàng để chơi một bản nhạc mà khán giả hiểu được, bắt nhịp và nhảy những động tác phù hợp với thể loại này. However, with the funk band, I think we play many parties, big events with all Vietnamese people watching, and I think the Vietnamese, when they get up and start dancing, it's because they see an artist performing a familiar song, something they already know, they can sing along to. But we were playing something that nobody's heard, but it grooves, and you have a feeling of it. And so first, sometimes people were looking at us like, what is this? What's this music? And then later they feel it, and slowly I think we were successful. We get large groups of people up dancing with us, is what we're trying to do with the funk band. So I think that was the most difficult, is the funk band. First people looked at us. There's many guys on stage playing very loud, heavy music. What are they doing? We don't know this song. But then you listen, you feel it. That's really nice, and they get up and dance. Ngoài tham gia diễn cùng với ban nhạc, Aaron cũng tham gia sáng tác âm nhạc. Anh chia sẻ, hiện anh đang tham gia một dự án thù đĩa với một số sáng tác của anh. Đối với Aaron, anh chỉ bắt đầu sáng tác cho tới khi anh thực sự thấu hiểu nhạc cụ của mình. Bởi vậy, Aaron đang mong muốn học được và hiểu được một vài nhạc cụ truyền thống của Việt Nam để mang âm hưởng của chúng kết hợp cùng cây saxophone trong nhạc gia của mình. Đó là điều anh thực sự mong muốn làm được cho mảnh đất mà anh đã sống và yêu mến suốt 8 năm qua. Of course, living in Vietnam, I would like to explore some of the folk qualities of the Vietnamese music, and incorporate that into my music. So the music should speak who you are, and now my newest stuff is going to incorporate some Vietnamese. Maybe I will try the Vietnamese flute, and just create some nice sounds and some nice pictures with the music, along with the jazz music that I like to play. Không dừng lại ở đó, Aaron còn mong muốn mình làm được nhiều hơn nữa cho đất nước này. Trong những ngày đầu tiên khi đến đây, cùng với việc tham gia các ban nhạc để thỏa mãn niềm đam mê của mình, Aaron cũng nhận thấy rằng ở đây rất hiếm trường đào tạo âm nhạc chuẩn quốc tế, đặc biệt là cho trẻ em. Vậy là một trường đào tạo âm nhạc được thành lập tại quận 2, thành phố Hồ Chí Minh. I've traveled around the world for about 10 years as a musician, and I decided to come live in Vietnam, and I was looking for music to play. This was a long time ago, so there wasn't enough music, so I thought, what should I do? I know you can be a teacher, but there also were not many schools at this time teaching music, so I thought, let's start a music school. And I invite people I know, musicians in the area, to come teach here, and we start small, and then slowly, this area is such bad need for music classes, so we start to grow and grow, and basically I just wanted to do something with music for this area that I live in, so I can teach the kids, get them started. Because back home we have many bands, and I didn't see that as much here, but now, 8 years later, I see this a lot. Many bands everywhere, the kids are playing in recitals, concerts, they go to the mall, they play for arts festivals. So mostly I wanted to provide myself with a job, of course, and also help the kids get started around here with a better music education like we have back at home. Thời điểm ban đầu, hầu hết học sinh là người nước ngoài và dần dần, phụ huynh người Việt
cũng bắt đầu tìm đến để đăng ký học cho con mình. Đó là điều khiến Aaron thực sự thấy hạnh phúc, vì có lẽ điều anh mong ước đã trở thành hiện thực. Trong quá trình giảng dạy, Aaron cũng nhận thấy được những khả năng âm nhạc tiềm ẩn của các học trò nhỏ người Việt. You know, every student I see has different ability levels, and for the Vietnamese students we have, I'm not sure if it's about the ability or if it's about they have a very good parents supporting them, making sure they practice, asking the teacher what's happening. And the kids who do this, you see they start to get better. They pay attention, they seem very interested. When they come here and they know it's very important and that they must learn. I think that has a lot to do with it than the ability. But I see the Vietnamese students playing amazing piano. I see some playing the saxophone, flute, and they're doing incredible. So I think the more music education we can offer, they have plenty of ability to excel at the music. Well, we have a fine line. Of course, we want to make them love music and be happy and come back and enjoy. But of course, it's every teacher's dream to see their student one day become someone very important and very famous. So I wish that for all my students. But this is difficult to make it there, and some students are on the way, and I hope to see them one day. And their name, Big Lights, very famous musician. And of course, we want to make it fun for them. So if they're not going to continue that way, they can enjoy what they're doing. Âm nhạc là thứ ngôn ngữ không khoảng cách, xóa tan mọi khó khăn và sự khác biệt về văn hóa và tiếng nói giữa Aaron với những học trò người Việt của mình. Thông qua âm nhạc, Aaron mong muốn sẽ đem niềm đam mê của mình và tình yêu với mảnh đất hình chữ S này đến gần hơn với khán giả Việt. Hector Berlioz, một nhà soạn nhạc nổi tiếng người Pháp, theo trường phái lãng mạn đã từng nói, tình yêu không thể hiện được ý niệm của âm nhạc, trong khi âm nhạc có thể cho ta ý niệm về tình yêu. Và chính âm nhạc đã cho Aaron tìm được tình yêu đích thực của mình ở Việt Nam. Năm 2013, anh đã kết hôn với Song Tuyên, cô gái đến từ Đồng Nai. Cô cũng là người hỗ trợ anh rất nhiều trong công việc của anh tại trường dạy nhạc. Love story about how we meet. Do you want to go first, baby? No, you can tell her also. Actually, I remember. It's funny because it still has to do with music. I was performing. I think I was performing for an Australian holiday in the Intercontinental Hotel, and Tinh was there with her family to watch. And she saw me play saxophone, and thank goodness, because I was playing music, I had to dress very handsome, or maybe she'd never notice me. But afterwards, you came up to ask me about performing at your brother-in-law's birthday party. Yeah. So we start to talk, and I say, "Wow, who is this beautiful girl coming to talk to me?" And she can talk a lot, so she did most of the talking actually. She found me, and I couldn't stop thinking about her after that. So I think I fell in love right away. I didn't know I can come all the way around the world and fall in love so quickly with such a wonderful girl. Cứ mỗi khi rảnh rỗi, anh cùng vợ lại về thăm gia đình vợ. Với Aaron, tình yêu của anh dành cho Việt Nam không chỉ bởi cảnh đẹp, con người thân thiện, âm nhạc giàu bản sắc, mà đó còn là những giá trị gia đình mà người Việt gìn giữ từ bao đời nay.
noticed the Vietnamese, I can tell, of course, they have very strong family values. And I thought I did also, but when I go to stay with her and her family, you know, everyone's staying together. Sometimes I feel no privacy compared to my culture, but I get used to that. You know, I'm very happy to have everyone around, the family, the children, all the time. So I think that was the main difference, is the family is so strong here in Vietnam. Everybody stays together all the time. So I had to get used to that, but it's a very nice thing. Besides that, I don't see we're so different. We have some different backgrounds, different religion, but we're the same as any young people with these cultures. You know, we take from our culture a little bit, and some things we don't worry about so much, and so that's why we can meet someone so different from us, but still have so much in common. Không chỉ giúp đỡ Aaron trong công việc ở trường dạy nhạc, song Tiên còn giúp chồng hiểu được những văn hóa truyền thống, nhất là những giá trị gia đình của người Việt Nam. Thì cái điều này mới ban đầu thật sự đối với Tiền thì thật sự cũng rất là khó khăn. Nhưng mà sau dần rồi, khi mà vợ chồng sống với nhau rồi đó, thì thời gian mình cũng thật sự thời gian vợ chồng cũng không có nhiều ở bên cạnh nhau, tại vì ông xã cũng rất là bận, mình cũng vậy, cho nên là thời gian cũng không có nhiều. Nhưng mà khi mà có thời gian rảnh đó, mình cũng đều cho ảnh học về cái truyền thống của Việt Nam. Khi mà anh đến một cái nhà người Việt Nam á, thì anh cũng phải giống như là tuân theo cái tục lệ của người Việt Nam. Rồi nói chung là mình cũng không có thời gian dành cho ảnh nhiều, nên là cũng không biết phải nói như thế nào. Cũng dành thời gian cho gia đình, rồi dẫn ảnh đi chùa, rồi giống như là phải đưa ảnh đến những cái chỗ mà thật sự ảnh chưa biết tới về cái đất nước Việt Nam á. Những giây phút quây quần bên gia đình như vậy khiến cho Aaron thực sự cảm thấy mình như thực sự là một phần của gia đình Việt. 8 năm qua, tình yêu mà anh dành cho mảnh đất này chưa hề nguôi ngoai, bởi Việt Nam đã cho anh rất nhiều thứ mà anh gọi đó là hạnh phúc. In Vietnam, in my heart, well, you know, it's another place I've fallen in love with, and I don't take that for granted, because like I mentioned, I think I've been to more than 60% of the countries in the world, and nothing struck my heart like Vietnam and Ho Chi Minh City did. And it's obvious. You can see I found my wife here. I'm happy here. I don't know, everything. Traveling around the countryside, seeing how the people live in the countrysides, and as just a great time for me. Thank you.